자, 우리 베트남을 대표해서 또름 서기장께서 방문해 주셨는데 대한민국 국민들과 함께 대한민국 정부를 대표해서 환영의 말씀을 드립니다. 베트남은 대한민국에게 매우 중요한 이웃 국가입니다. 무역 측면에서도 그러하고 안보 측면에서도 그러하고 특히 베트남이 지금 당 지도부의 유능한 뛰어난 리더십으로 아주 빠른 속도로 성장 발전하고 있는데 베트남 정부가 계획하고 있는 것처럼 조속한 시간 안에 고소득 선진 국가로 발돋움할 것이라고 확신하고 있습니다. 대한민국도 통상국가이기 때문에 이웃 국가들과의 관계가 매우 중요하고 그 중에 베트남이 경제적으로 본다면 세 번째 무역 국가여서 우리 대한민국으로서도 베트남의 성장 발전은 매우 중요한 일입니다. 그리고 베트남은 제 개인적으로 본다면 아주 위대한 국민의 위대한 나라라고 생각됩니다. 근 3살을 좀 돌아보더라도 외국 군대와 싸워서 이겨낸 그리고 통일을 이뤄낸 저력 있는 국가임이 분명합니다. 앞으로 이런 저력을 바탕으로 베트남이 빠른 속도로 성장해서 세계 중심 국가의 하나로 자리 잡을 것이라고 확신합니다. Tôi xin nhiệt liệt chào mừng Ngài Tổng Bí thư Tô Lâm cùng đoàn đại biểu Việt Nam đã tới thăm Hàn Quốc của chúng tôi. Việt Nam là một đối tác, một quốc gia hết sức là quan trọng đối với Hàn Quốc, là một nước láng giềng mà rất là gần gũi và rất là quan trọng, không chỉ về thương mại đầu tư mà cả về an ninh quốc gia. Dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Ngài Tổng Bí thư Tô Lâm, Việt Nam hiện nay đang có cái sự tăng trưởng kinh tế rất là nhanh chóng và vượt bậc. Và tôi tin tưởng rằng trong thời gian sớm, trong tương lai gần, thì Việt Nam sẽ trở thành nước phát triển với thu nhập cao. Và tôi tin tưởng như vậy tôi tin cậy vào sự tương lai sáng suốt của Việt Nam. Đại Hàn Dân Quốc chúng tôi rất là gọi là về khi coi về mặt kinh tế, Việt Nam là đối tác lớn thứ 3 về mặt giao dịch thương mại của Hàn Quốc, và Việt Nam có những cái sự phát triển tăng trưởng rất là vượt bậc. Và Việt Nam, về cá nhân tôi là tôi thiết nghĩ Việt Nam là một đất nước vĩ đại của một nhân dân vĩ đại. Và theo trong cái lịch sử cận đại thế giới thì Việt Nam đã có rất nhiều khó khăn và đã vượt qua hết và đã đấu tranh và giành lại độc lập và tự do và đã đi đến sự thống nhất đất nước. Và tôi thực sự là quý trọng cái nghị lực và ý chí phấn đấu đấu tranh của nhân dân Việt Nam. Và tôi tin tưởng Việt Nam sẽ trở thành trọng tâm của thế giới trong tương lai gần ạ. Thưa ngài Lee Jae-myung, Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc, thưa các bạn Hàn Quốc và Việt Nam, tôi rất là vui mừng được gặp ngài Tổng thống và chân thành cảm ơn ngài Tổng thống đã dành ưu tiên đặc biệt mời tôi là quốc khách đầu tiên sau khi Hàn Quốc có chính quyền mới. Đây là cái sự thể hiện cái sự coi trọng và ưu tiên cao nhất của Hàn Quốc, của cá nhân Tổng thống đối với Việt Nam và quan hệ giữa Việt Nam và Hàn Quốc. 존경하는 이재명 대통령 비롯한 한국 친구와 베트남 친구, 저는 이렇게는 환대해 주시는 데 저는 진심으로 감사드리고, 특히 대통령님께서 저하고 저의 대표단은 아주 특별한 환영해 주시는 데에서 진심 많이 감동받았습니다. 우리 대표단은 한국 신정부가 준범 이후 첫 국빈으로 그렇게 조정받아서 이렇게 방문하게 되어서 아주 영광스럽습니다.
Một lần nữa, tôi nhiệt liệt chúc mừng ngài Lee Jae-myung đã được tín nhiệm bầu làm tổng thống thứ 21 của Hàn Quốc. Chúng tôi tin tưởng với uy tín, bản lĩnh và tầm nhìn chiến lược của mình, tổng thống sẽ giành lãnh đạo đất nước đại hằng dân quốc tiếp tục tạo nên những kỳ tích sông Hàn mới trong cái chặng đường phát triển tiếp theo. 그리고 저는 거기 제20대 그 대한민국 대통령으로 선준 되신 이재명 대통령님께 축하드립니다. 대통령님의 명성과 전략적인 비전으로서 대통령님께서 앞으로도 한국의 다음 반전 여정에서 새로운 한강 기적을 만들어 가신 것이라고 확실합니다. Tôi cũng trân trọng chuyển lời chúc mừng tốt đẹp nhất của các nhà lãnh đạo chủ chốt của Việt Nam đến ngài Tổng thống và trân trọng mời ngài Tổng thống cùng phu nhân và ban lãnh đạo mới của Hàn Quốc sớm sang thăm Việt Nam. 그리고 이 자리를 빌려서 우리 베트남의 고위급 주요 지도자들께서 거기 대통령님께 거기 따뜻한 인사를 전해드리고자 합니다. 또한 대통령님과 여사님 그리고 한국 정부 신정부를 베트남의 빠른 시일 내에 방문을 조정드리고자 합니다. Sau hơn 30 năm xây dựng và phát triển quan hệ Việt Nam Hàn Quốc đã trở thành hình mẫu đặc biệt tốt đẹp với nhiều thành tựu nổi bật toàn diện, nhất là kể từ sau khi hai nước chính thức nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện. 지난 30여 년간 거쳐 한국과 베트남 관계는 다 방면에서 모범적이고 두드러진 성과를 거두었으며 특히 보관적 전략 동반자 관계 격상 이후 더욱 심화되고 있습니다. Hàn Quốc hiện nay là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam, đứng số 1 về đầu tư trực tiếp và du lịch, đứng thứ 2 về hợp tác phát triển và đứng thứ 3 về hợp tác thương mại và lao động. Hợp tác quốc phòng an ninh tiếp tục đi vào chiều sâu. Hợp tác các địa phương, giao lưu nhân dân hai nước cũng không ngừng được mở rộng. 현재는 한국은 우리 베트남의 가장 중요한 경제 파트너로서 지방 간 협력과 양국 국민 간 교류도 끊임없이 확대되고 있습니다. Trong cái đường lối đối ngoại của mong muốn hợp tác hai nước tiếp tục có những phát triển mới, thực chất, hiệu quả và bền vững hơn nữa, xứng tầm với khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện. 베트남의 대외 정책에서 우리 변함없이 한국과의 관계를 중시하며 양국 협력이 보다 새롭고 신진적이고 효과적이며 지속 가능한 방향으로 나아가 보관적 전략 동반자 관계의 위상에 걸맞게 발전하기를 희망합니다. Trong chuyến thăm lần này, tôi sẵn sàng cùng với ngài Tổng thống và các vị lãnh đạo tiếp tục thúc đẩy củng cố các lòng tin chiến lược, mở rộng hợp tác thực chất và làm sâu sắc nữa với quan hệ đối tác chiến lược toàn diện. 말씀은 듣도록 하겠습니다. 어쨌든 우리 서 기장께서 말씀하신 것처럼 대한민국 새 정부 들어서서 첫 번째 국빈 방문이십니다. 그만큼 우리가 베트남을 중히 여기고 있다는 점을 표현하고 있는 것 같습니다. Đúng như ngài Tổng Bí thư đã nói, chúng tôi có thể đón tiếp được ngài Tổng Bí thư như là với tư cách là quốc khách đầu tiên của tôi và tân chính phủ của chúng tôi, thể hiện sự trọng thị đối với ngài và đất nước Việt Nam. 말씀드린 것처럼 우리 베트남에서는 아마 대한민국이 가장 투자가 많은 국가일 것입니다. 1번으로 가장 많은 국가일 텐데 그 외에도 지금 베트남과 대한민국 국민 간 교류 규모가 연간 500만 명에 이르고 있고 거기에 더해서 약 10만 쌍이 이 베트남 국민과 대한민국 국민이 결혼을 해서 우리가 정말 그런 점에서도 특별한 관계입니다. Vâng, đúng là quan hệ Việt Nam Hàn Quốc rất là đặc biệt, là Hàn Quốc là quốc gia đầu tư lớn thứ nhất vào Việt Nam. Ngoài ra hiện nay mỗi một năm thì ở giữa Việt Nam và Hàn Quốc có khoảng 5 triệu lượt người sang thăm viếng lẫn nhau và hiện nay có khoảng 100.000 gia đình đa văn hóa có kết hôn giữa vợ chồng Hàn Quốc và Việt Nam ạ. 표현하기를
베트남과 한국은 사돈의 나라라고 하기도 합니다. Đúng là hai nước Việt Nam, Hàn Quốc là hai nước thông gia. 그리고 지금 국내 한국 기업들이 약 10,000개 이상이 지금 베트남에 나가 있기도 하고 또 베트남 국민들 수만 명이 대한민국에서도 일을 하고 있는 이런 특별한 관계이기 때문에 앞으로도 우리 대한민국 정부나 베트남 정부가 각국에 나가 있는 각국의 기업들, 국민들의 안전과 또 자유로운 기업 활동에 대해서도 각별히 서로 배려해 주면 좋겠습니다. Hiện nay hiện nay tại Việt Nam thì có khoảng 10.000 doanh nghiệp Hàn Quốc đang làm ăn và hoạt động tại Việt Nam. Và tại Hàn Quốc thì có khoảng hàng chục nghìn nhân dân Việt Nam sang Hàn Quốc và làm việc tại Hàn Quốc. Và tôi hy vọng tôi cùng với ngài sẽ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp, nhân dân của hai nước để có thể làm việc một cách ổn định, có được những cái hoạt động rất là tự do và thoải mái, có những cái hoạt động kinh doanh thoải mái của doanh nghiệp của hai nước chúng ta. 이번 방문을 통해서 한국과 베트남 간의 포괄적 전략 동반자 관계가 더 높은 단계로 새롭게 발전하게 되기를 기대합니다. 더 깊은 얘기는 우리 언론인들이 없는 데서 얘기를 나누면 어떨까 싶습니다. Tôi hy vọng qua chuyến thăm lần này của ngài Tổng Bí thư, chúng ta có thể đưa một cái quan hệ đối tác hợp tác chiến lược lên một cái tầm cao mới với một cái chiều sâu hơn nữa và về những cái nội dung chi tiết hơn thì tôi xin được trình